Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Dòng người và xe cộ đang lưu thông ở đây là trên đường Trần Hưng Đạo, quận 5, khúc gần chợ Xã Tây. Sài Gòn Mãi Nhớ đang trên đường đi ghi hình một chung cư cũ ở gần đây sắp bị đập bỏ do đã xuống cấp trầm trọng, rất nguy hiểm, có nguy cơ sẽ sụp đổ bất cứ lúc nào. Đó chính là chung cư 440 Trần Hưng Đạo, quận 5 đó cô chú anh chị. Nhân tiện xin chia sẻ đến cô chú anh chị các bạn những hình ảnh đường phố ở khu vực này luôn nha. Hồi nhỏ mình thường hay đi chợ lớn cùng với mẹ, nên mình yêu thích phố xá, những căn nhà xưa và những chung cư cũ ở quanh đây. Chỗ này có nhà hàng Ái Quê 2, một thương hiệu ẩm thực Trung Hoa đã có tiếng hơn 70 năm ở khu này. Địa chỉ nhà hàng là 338-350 Trần Hưng Đạo B, phường 11, quận 5. Đây là ngã tư Trần Hưng Đạo, Triệu Quang Phục. Đình Vinh Hương Gia Thạnh, địa chỉ 380 Trần Hưng Đạo B, phường 11, quận 5. Đây là một ngôi đình cổ xưa hơn 100 năm tuổi của cộng đồng người Minh Hương ở chợ lớn xưa. Nhà hàng Ái Quê 412-418 Trần Hưng Đạo B, phường 11, quận 5. Đã tới chung cư 440 Trần Hưng Đạo rồi đây cô chú anh chị. Chung cư nằm ngay góc ngã tư Trần Hưng Đạo và đường Châu Văn Liêm, Tổng đốc Phương cũ. Kết cấu gồm một trệt, 2 lầu với tổng diện tích hơn 250 m². Được xây dựng từ trước năm 75 và từng là nơi sinh sống của 20 hộ gia đình. Năm 2016, chung cư này được cơ quan có thẩm quyền đánh giá xếp loại nguy hiểm cấp D, cần phải di dời, tháo dỡ khẩn cấp. Tuy nhiên, do diện tích đất nhỏ, không thu hút được nhà đầu tư để xây dựng lại một chung cư mới tại đây. Vì vậy mà thành phố rất khó khăn trong việc giải quyết tái định cư cho người dân ở đây. Hồi tháng 3 năm 2023 thì 20 hộ dân đã dọn về nơi ở tạm là chung cư An Phú tại quận 6. Từ đó đến nay, đã gần 2 năm trôi qua rồi, nhưng chính quyền vẫn chưa thực hiện việc phá dỡ chung cư này. Hình ảnh chung cư rất thân quen duyên dáng, khắc sâu trong ký ức mình vì những năm 80-90 hàng tuần đi chợ giải Soái Kình Lâm thì mình luôn đi ngang qua đây. Tháng 12 năm 2024, đọc báo thấy thành phố chỉ đạo phá dỡ khẩn cấp chung cư cũ 440 Trần Hưng Đạo. Mình cảm thấy rất luyến tiếc. Vì vậy mà mình muốn quay lại một video để lưu giữ lại những hình ảnh thân thương của chung cư này. Đối diện chung cư là thương xá Đại Quang Minh đó cô chú anh chị. Đi thẳng theo hướng này là gặp đường Hải Thượng Lãng Ông và Bùng Binh ngã năm chợ lớn. Nhìn từ xa, thấy chung cư 440 Trần Hưng Đạo toát lên một nét cổ xưa rất dễ thương. Thật đáng tiếc khi phải phá bỏ, nhưng có lẽ không còn cách nào khác, đành phải chịu vậy.
Giờ Sài Gòn Mãi Nhớ tiếp tục đi dạo chợ Phùng Hưng, hay còn gọi là chợ Thủ Đô, là một chợ truyền thống nằm ở gần đây. Đây là lối vô chợ Phùng Hưng phía đường Châu Văn Liêm, kế bên rạp hát Thủ Đô. Ôi, mình đi nhầm thời điểm chợ đang làm hệ thống thoát nước và tráng nền xi măng, nên khung cảnh chợ có chút xáo trộn. Chỗ này có 2 quán bán há cảo, xíu mại, hoành thánh, những món ăn đặc trưng của người Hoa. Ban ngày thì chợ Phùng Hưng bán thịt cá, rau củ quả, khô mắm như những chợ truyền thống khác. Nhưng xế chiều đến tối sẽ có nhiều hàng quán ăn uống bán những món Hoa. Đây là chỗ đầu chợ phía đường Nguyễn Trãi. Ngay đầu chợ này có tiệm bánh mì Tăng. Tiệm này cũng rất lâu năm, nổi tiếng vì có pate nướng và xíu mại rất thơm ngon. Chung cư chợ bánh mì Tăng này cũng là chung cư xưa cũ nè cô chú anh chị. Rồi phía bên trái chợ lại có thêm một chung cư xưa cũ nữa nè. Mấy chung cư này là nằm trên đường Nguyễn Trãi, quận 5 luôn. Và sau cùng là mình ghé qua tiệm cà phê Ba Lù, nằm ở phía trong chợ Phùng Hưng nha. Tiệm cà phê Ba Lù đây cô chú anh chị. Tiệm có không gian hơi nhỏ hẹp, chỉ có 2 bàn nhỏ cho khách ngồi uống tại chỗ thôi. Anh chủ tiệm này là con trai ông Ba Lù, người kế nghiệp gia đình. Cà phê ở đây được nhiều người yêu thích vì rang xay thủ công và pha bằng cái vợt chải, đặt trong cái siêu đất dày nè cô chú anh chị. Cà phê khá thơm ngon, có vị đắng nhẹ. Mình nghĩ nếu uống nóng như bạc xỉu nóng hay cà phê sữa nóng thì sẽ ngon hơn cà phê sữa đá nha.
Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.